vẫn đến từ nhà. Lắp đặt xe đạp của mình ghê đẳng cấp cho dân tộc Hoa. Bắt nhìn bài ca kèm một cái nghìn ghê ca kê chưa đến 30 triệu đẳng cấp hay chuyên nghiệp. Ngời ngời rực sáng tương lai trong mỗi trái tim, trong mỗi ước mơ, trong mỗi cuộc đời ta luôn có bao lời hát thiết tha dìu dắt chúng ta sáng mãi tên người thành phố Hồ Chí Minh vang trên phố phường thiên hạ yêu cuộc đời góp sức dựng xây lòng sông ta hát trên những cầm loa màu em rất xin anh em nhá. Tòa lòng bác mong nước non đầy ngàn năm vững bền thành phố Hồ Chí Minh ngời ngời rực sáng tương lai trong mỗi trái tim, trong mỗi ước mơ, trong mỗi cuộc đời ta luôn có bao lời bao thiết tha dìu dắt chúng ta sáng mãi tên người thành phố Hồ Chí Minh. Quá hay luôn anh em nhá. Người ta thì chưa đến 30 triệu đồng, chưa đồng nó đỉnh cao luôn. Từ thành phố này người đã ra đi, bao lần ước mong ta mang trở về. Trong chiến dịch này bác đã cùng về với những đoàn quân, bác vẫn bên từng nhà thăm các cụ già, cầm tay chúng con bác bắt nhịp bài ca kèn đoàn. Hồ Chí Minh ngời ngời rực sáng tương lai trong mỗi trái tim, trong mỗi ước mơ, trong mỗi cuộc đời ta luôn có lời bác thiết tha dìu dắt chúng ta sáng mãi tên người thành phố thành phố Hồ Chí Minh. Ngời ngời rực sáng tương lai trong mỗi trái tim, trong mỗi ước mơ, trong mỗi cuộc đời ta luôn có lời bác thiết tha dìu dắt chúng ta sáng mãi tên người thành phố Hồ Chí Minh. Với ca khúc từ thành tiếng hát từ thành phố mang tên người. Đấy, một trong những thành phố lớn là thành phố Hồ Chí Minh, và từ thành phố này người đã ra đi tìm đường cứu nước em nhá. Đó, đây là sớp tổng hòa sĩ quan chuyên nghiệp về hưu ấy. Cứ tháng cứ lĩnh không phải nước là chục củ anh em nhá. Đấy, bình nóng. Ăn không phải như nước chục củ rồi, chết. Này đấy, ở nhà đọc ăn uống cà phê thôi, mới được quan nhạc thôi. Ê, sướng. Ok, như công nhận là wow, thấy loa màu em này quá hay luôn. Thương hiệu của Đức Xịn, màu em Đức Xịn anh em nhá. Kết hợp một con đẩy là AB của đấy, anh và một con vang số xử lý tín hiệu đầy bộ trên máy tính anh em nhá, về nhạc cũng như mic khá hay. Ok, xin chào anh em.